Vâng, xin chào quý anh chị các bạn. Chúc quý anh chị bạn một ngày làm việc mới thật là nhiều sức khỏe, công việc thật là thuận lợi. Và trong buổi sáng hôm nay, ngày 14 tháng 12 năm 2020 thì em muốn quay cái tổng thể cái mẫu xe mới cập bến cửa hàng bên em, một mẫu xe gia đình các bác nhé. Đó là chiếc xe Daewoo Gentra Việt của năm sản xuất là 2009, một mẫu xe gia đình còn rất là chất lượng. Thì bây giờ em sẽ quay cái phần nội thất này trước để chú quý anh chị bạn cùng xem và cùng cảm nhận. Vâng, một mẫu xe thì được trang bị đèn lổ slot top rất là hiếm rồi. Vâng, vô lăng lái chiếc xe này rất là đẹp, một mẫu xe không lỗi các bác nhé. Vô lăng lái rất là đẹp, được trang bị màn hình Android cỡ nhỏ rồi. Và đặc biệt hơn nữa là hệ thống ghế lì còn nguyên bản các bác. Ghế nỉ nguyên bản từ năm 2009 đến nay, khá là sạch sẽ các bác. Đây, hệ thống ghế nỉ. Rồi tất cả những hệ thống tắp ni còn rất là đẹp. Cái tiếp nữa là hệ thống nếp trần nỉ nguyên bản theo xe của chiếc xe này. Vâng, được trang bị hệ thống một đèn trần các bác nhé. Rồi táp lô của chiếc xe này được độ thêm như là hệ thống che cái táp lô này cho chúng ta đỡ bị bạc cái táp lô các bác nhé. Cần số các bác rất là đẹp. Phanh tay. Vâng, và chiếc xe này chạy được hơn 10 vạn mọi người nhé. Hơn 10 vạn cho năm sản xuất là 2009. Một mẫu xe gia đình các bác, rất là đẹp. Vâng, cánh tắp ly đằng sau bên lái mọi người nhé. 4 cánh tắp ly rất là đẹp các bác. Tất cả là hệ thống gương kính chỉnh điện 4 cánh. Vâng, thì bây giờ em sẽ ra cái phần bên ngoài mọi người nhé. Cái phần bên ngoài của chiếc xe này á. Vâng, đây là phần ngoại thất của chiếc xe Daewoo Gentra đây mọi người. Được sơn xi màu đen, được mang biển Hải Phòng 15A 06465 các bác nhé. Và tất cả hệ thống đèn này thì đều đã được ốp lốc bảo vệ hệ thống đèn rồi. Hệ thống đèn thì không có một chút dấu hiệu hoen ố, lút chút nào cả. Hệ thống đèn còn nguyên bản. Vâng, bên trên thì chủ người Hải Phòng đã được độ thêm rất là nhiều đồ chơi. Ví dụ như là 4 cánh cửa kính lên xuống đều được dán phim 3M rồi, cho chúng ta đi mùa hè đỡ bị cháy nắng này. Và hệ thống rèm che mưa. Vâng, tay lắm thì đều là của nguyên nhà máy sản xuất, là đã được ốp lốc mạ cà rôm rồi. Và bên dưới là hệ thống vành na răng này thì vẫn còn nguyên bản là hệ thống vành na răng sắt các nhá. Như đổi lại được 4 quả lốp này, cực kỳ đẹp các bác. Lốp này được khoảng 75 đến 80%. Vâng, hệ thống lốp của chiếc xe này cũng khá là ổn. Và bên trong cái phần cua lốp thì không có dấu hiệu mục mọt mọi người. Vâng, kế tiếp thì em sẽ ra cái phần hệ thống đèn pha của chiếc xe này mọi người nhé. Vâng, hệ thống đèn pha của chiếc xe này đây thì tất cả hệ thống đèn pha này còn tương đối là đẹp. Tất cả hệ thống đèn pha này đều ốp lốc bảo vệ hệ thống đèn rồi. Vâng, đăng kiểm của chiếc xe này thì còn đến tháng 2 năm 2021. Vâng, vị trí tất cả nó cũng còn khoảng hơn 2 tháng nữa các bác nhé. Tiếp tiếp là chúng ta tiến đến phần lốp của chiếc xe này. Hệ thống lốp của hai bánh đằng trước này thì cũng được khoảng 80%. Và bên trong cái phần cua lốp thì không có dấu hiệu mục mọt mọi người nhé. Một mẫu xe sơn xi màu đen, sơn xi của chiếc xe này còn tương đối là nhiều. Sơn zin của chiếc xe này còn khoảng 80 đến 85% hệ thống sơn zin. Và tất cả chân kính này thì đều đã được ốp lốc rồi, bảo vệ rồi. Và cái cánh tắp ni đằng trước bên phụ mọi người nhé. 4 cánh tắp ni còn rất là đẹp cho cái mẫu xe gia đình này. Cam kết với quý anh chị các bạn, cái mẫu xe này là zin toàn tập, không taxi, không dịch vụ, đang bày bán trên tại cửa hàng các bên em. Các bạn anh chị bạn quan tâm đến cái mẫu xe Daewoo Gentra Việt, một mẫu xe rất là đẹp đang có tại cửa hàng bên em, thì hãy vui lòng nhấc ngay điện thoại và gọi ngay cho em để được cái giá tốt nhất các bác nhé. Số điện thoại hotline của em là 0904 331 20 hoặc 0962 736 579. Và địa chỉ cửa hàng em có đặt trên quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng. Rất mong quý anh chị các bạn
trong gia đình, bớt chút thời gian đến cửa hàng em xem xe để trải nghiệm một cái mẫu xe gia đình hiện đang có tại cả bên em các bác nhé. Và được trang bị hệ thống 2 loa, âm thanh 2 loa đằng sau đây. Cánh tắp ni đằng sau bên phụ mọi người nhé. Và tất cả 4 cánh tắp ni còn rất là đẹp luôn mọi người. Vâng, hệ thống keo chỉ này thì đều cũng còn rất là đẹp. Một mẫu xe tương đối là đẹp đang có tại cửa hàng bên em. Và hôm nay là ngày sáng mùng 1 này thì em sẽ giảm giá cho quý anh chị các bạn khi đến cửa hàng em xem xe và mua xe để lấy lộc đầu tháng các bác nhé. Vâng, được trang bị hệ thống đèn lổ thông minh, đèn lổ slot top các bác nhé. Vâng, hệ thống đèn lổ đây, không cần chìa khóa. Được trang bị như hệ thống lọc mùi các bác. Một mẫu xe dòng sedan 2 đầu này tương đối là đẹp các bác, form dáng rất là đẹp. Vâng, bãi nhà em hơi chật một chút các bác nhé. Thì quay chiếc xe này không được đẹp thì các bác hoàn toàn bỏ qua cho em. Vâng, phần cốp của chiếc xe này rất là rộng rãi mọi người. Thì các bác có thể để khá là nhiều đồ. Bên dưới nó có lốp dự phòng, có kích lốp rồi, khá đầy đủ cho cái mẫu xe gia đình chạy được hơn 10 vạn mọi người nhé. Vâng, hệ thống cửa để đóng rất là chắc chắn. Vâng, em mời quý anh chị các bạn ra cái khoang máy của chiếc xe này. Vâng, xin chào quý anh chị khách hàng thân mến, em đang đứng tổng quan khoang máy của chiếc xe Daewoo Gentra. Có năm sản xuất là 2009 với được trang bị động cơ máy là 1.5 quý anh chị nhé. Máy móc của chiếc xe này thì miễn bàn rồi quý anh chị. Máy gầm của chiếc xe này cực kỳ là chất, không có dấu hiệu chảy dầu mỡ ra ngoài. Máy móc rất là khô ráo, khá là sạch sẽ. Cam kết với quý anh chị khách hàng là bên em không kinh doanh xe tai nạn và không kinh doanh xe nước, có giấy tờ bảo hành cho quý anh chị bạn khi đến cửa hàng em xem xe và mua xe. Vâng, hiện tại chiếc xe này thì em đang cho lổ cái động cơ của chiếc xe này rồi. Thì mọi người cũng cùng nghe đấy, cùng cảm nhận một chiếc xe này. Máy cực kỳ là khô ráo mọi người nhé. Hệ thống đèn đều còn nguyên bản. Bên trên này tổng lắp cabo của chiếc xe đây ạ. Vâng, với giá là 158 triệu đồng cho cái mẫu xe Daewoo Gentra, năm sản xuất 2009. Các bác anh chị bạn trong gia đình nhà mình có nhu cầu mua cái mẫu xe gia đình thì hãy vui lòng gọi điện thoại ngay cho em để được cái giá tốt nhất. Số điện thoại 0904 331 20 hoặc 0962 736 519. Và xin cảm ơn quý anh chị các bạn đã quan tâm theo dõi video của em buổi sáng ngày 14 tháng 12 năm 2020. Hẹn gặp lại quý anh chị các bạn và trân trọng cảm ơn.